nước dâng mang theo phù sa, cá, tôm, chim trời. Khi mùa nước nổi về, một miền Tây rất khác xuất hiện. Chợ miền Tây, nơi bán cả rắn, ếch, cá đồng, chim rừng. Chào mừng đến với Chợ miền Tây mùa nước nổi cùng Phượt TV. Đây là chợ Kinh Ranh, xã Thạnh Lộc, huyện Dông Riềng, Kiên Giang. Một buổi sáng giữa mùa nước nổi, chợ quê miền Tây bắt đầu nhộn nhịp từ khi mặt trời còn chưa lên cao. Người đổ về từ các ngõ nhỏ, xuồng cập bến từ dưới rạch. Ghe xuồng, xe máy, người đi bộ cùng gặp nhau tại khu chợ đầu mối ven sông. Ở miền Tây, chợ không chỉ là nơi buôn bán, đó còn là nơi gặp nhau, nơi bắt đầu ngày mới. Không khí dần nóng lên, tiếng gọi nhau ý ới, mùi cá tươi, mùi rau đồng, mùi khói bếp, tất cả hòa vào nhau, tạo nên một khung cảnh sống động mà quen thuộc. Và khi bước sâu vào hơn bên trong, chợ sẽ mở ra một thế giới ẩm thực độc đáo, nơi rau đồng, chim trời, cá tươi sống cùng hội tụ. Hành trình khám phá chợ quê mùa nước nổi giờ mới thực sự là bắt đầu. Đi sâu vào bên trong, khu chợ bắt đầu lộ rõ bản sắc riêng của mùa nước nổi. Dãy hàng rau kéo dài, xanh ngắt, nhưng không chỉ có màu xanh. Rau rừng, rau thơm, rau ăn lá đang xen cùng sắc đỏ của ớt, tím của bông súng, vàng tươi của bông điên điển. Miền Tây mùa này đi đâu cũng thấy bông điên điển. Mỗi sạp rau đều có một rổ vàng rực. Đây là thứ rau không thể thiếu trong mâm cơm mùa nước nổi. Bên cạnh là hoa súng, màu hồng tím nhẹ, cọng giòn, vị thanh, vừa là rau, cũng vừa là hoa, vừa là món ăn, lại vừa là ký ức. Vài bước nữa là tới khu bán chim trời, vịt đồng. Mỗi lồng, mỗi rọ lại thêm một âm thanh khác. Không gian rộn ràng nhưng vẫn đậm vị quê. Càng đi sâu, sản vật càng lạ, và không phải ai cũng quen với khu rắn. Không phải ai cũng dám bước chân vào khu này. Nhưng ở miền Tây, rắn là một phần quen thuộc của ẩm thực mùa nước nổi. Lồng rắn xếp thành dãy, bên trong là rắn nước, rắn hổ hành, rắn bông, loành ngoằn trườn qua nhau. Người tò mò thì tới chụp ảnh, người sợ thì nép vào một góc không dám nhìn kỹ. Chủ hàng không giấu giếm gì, chỉ mở lồng cho khách quay phim thoải mái. Có người bảo rắn mà ăn được sao? Nhưng với người miền Tây, rắn lại là món đặc sản. Nướng mọi, nấu cháo đậu xanh, xả. Người quen ăn thì tấm tắc, người chưa từng thì e dè. Ẩm thực ở đây không chiều lòng tất cả mọi người, nhưng đó chính là lý do khiến nó trở nên độc đáo. Bạn có dám thử không? Cạnh khu rắn là một thế giới không kém phần nhộn nhịp. Ếch, cá, cua đồng, những loại sống mà cứ như sắp nhảy ra khỏi mâm. Ngay bên cạnh lồng rắn là một mâm sống khác nhộn nhịp không kém. Cá lóc, cá trê, lương, ếch, cua đồng, mỗi loại chỉ bày ra một thau riêng, nhảy lách tách. Nước văng ra ngoài, người né, người bật cười. Có loại cá nhảy mạnh đến mức
phải vây lưới lên miệng âu, vừa để giữ cá tươi, vừa là cách thu hút sự chú ý. Ai đi ngang cũng phải dừng lại vài giây để nhìn, có thể là vì tò mò, có thể vì thấy ngon. Ếch đồng được sâu thành từng chùm, cua thì đựng trong thau cao vành, khỏi bò ra ngoài. Người bán lúc nào cũng tay ướt, tay dao, vừa giữ vừa giới thiệu món. Nếu khách không có thời gian thì có thể nhờ sơ chế tại chỗ, nhanh, gọn, tiện, rất đúng kiểu của miền Tây. Chỉ cần nhìn qua chiếc thau này là có thể tưởng tượng được một mâm cơm mùa nước nổi sẽ có những gì. Bạn đã từng chế biến món nào từ cá lóc sống chưa? Hay đã từng đi chợ mà phải né cá nhảy vào chanh chưa? Còn ở một góc khác, Đoàn vẫn đang đi lựa đồ để chuẩn bị bữa ăn cho ngày hôm nay và cả những ngày sắp tới. Mỗi người đi chợ đều có một cái kiểu riêng. Có người thì chỉ ngắm, có người thì chọn kỹ, còn có người thì mua rất là nhanh mà chẳng nói gì nhiều. Anh Chính thổ địa nơi này, đi chợ như thể quen mặt từng sạp hàng. Trên tay anh, túi lớn, túi nhỏ, chút chim trời, vài con rắn đồng, một ít cá ba sa, cá trê. Đi sâu thêm vài bước là khu trứng và mắm. Trứng vịt đồng xếp từng khay, trong đó có loại người lần đầu nghe tên sẽ giật mình, trứng dữa và cả trứng thúi nữa. Không phải ai cũng dám ăn, nhưng với người mê, đây là món khoái khẩu. Ngay cạnh đó là sạp mắm, mắm cá lóc, mắm thái, mắm linh, từng hũ, từng rổ. Chỉ cần thêm chút rau rừng, ít hoa bông là đủ để nấu một nồi lẩu mắm thơm lừng cho cả nhà. Đây không chỉ là món ăn, đây là hương vị quê. Thứ khiến người miền Tây xa xứ nhớ nhất chính là mắm. Chợ lúc này bắt đầu vãn dần. Người mua đã đủ đồ, người bán thì chuẩn bị thu dọn. Cả nhóm cũng sắm sửa trở về. Cả nhóm đã đủ đồ, người xách cá, người mang rau. Dưới bến, chiếc xuồng đang chờ sẵn. Bóng cây dừa nghiêng phủ cả một mặt góc nước phù sa. Mặt nước vàng đục, màu đặc trưng của mùa nước nổi. Trên mặt đó là bóng người, bóng chợ, bóng đồ ăn đang chờ được nấu lên. Tay xách, nách mang, ai cũng mệt nhưng vẫn tươi cười. Thứ đem về không chỉ là sản vật mà còn là cả cảm giác no nê, trọn vẹn của một bữa sáng miền Tây. Bạn còn nhớ lần cuối cùng mình đi chợ quê là khi nào không? Hãy chia sẻ cùng Phượt TV nhé! Chiếc xuồng lại rời bến, chợ lùi lại phía sau, phía trước là nhà chú Vũ và hành trình ẩm thực miền Tây đang chờ bắt đầu. Cảm ơn các bạn đã đồng hành cùng hành trình này. Nếu bạn cũng đã từng đi chợ quê, từng nhớ mùi bông điên điển, hay từng sợ vẫn còn tò mò nhìn vào những lồng rắn, hãy để lại một bình luận nhé. Chúng tôi vẫn còn nhiều trải nghiệm sắp tới, đi bắt chuột, thả lưới cá, nhóm lửa nấu ăn, và tất cả đang diễn ra tại miền Tây mùa nước nổi. Đừng quên đăng ký Phượt TV và chia sẻ video này nếu bạn thấy một chút tuổi thơ, một chút quê hương, quê nhà trong đó. Hẹn gặp lại các bạn trong những tập tiếp theo. Xin chào.